Warrior tập trung tối đa, tăng lực trút đá. Xin chào mừng toàn thể quý vị khán giả thân thương đang đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Anh Giang ơi, em thấy hôm nay có vẻ anh rất là vui. Cuộc sống mỗi ngày chúng ta phải tự tạo niềm vui cho mình. Bởi vì mình vui, mình mới làm việc tốt được. Nhưng mà em thấy hôm nay đặc biệt anh vui hơn. Vì mỗi ngày anh vui thêm nữa nếu như được làm việc chung với Harry Won. Thưa quý vị, chương trình chúng tôi mang tới nhiều kiến thức, có thể là vui, nó sai như thế nào và kiến thức ra làm sao, nhưng mà quan trọng nhất là xem chương trình là phải thoải mái cùng với chúng tôi. Em không biết sao chứ đúng hay sai không quan trọng. Cái quan trọng của em là vui hay không vui. Thực ra đúng sai nó cũng quan trọng. Cũng bởi quan vì trọng. đúng thì mới vui, sai đâu có vui. Không anh, nhiều người sai mà em cảm thấy vui đó. Nhưng mà họ vui thôi chứ họ trong lòng không có vui. Dạ. Ví dụ lên câu số 9 đúng cái số 10 vui không? Vâng, vui. Sai bét xuống số 0 vui không? Đâu có vui. Nhưng mà em không biết sao chứ riêng chị Lê Giang em vẫn thích chị sai. Tại vì chị đâu có làm đúng nữa. Hiểu không? Dạ. Chị Lê Giang là chị muốn vui. Vâng. Đó, nhiều khi chị biết mà chị không trả lời. Vậy à? Em hiểu không? Vâng, tức là biết nhưng mà cố tình trả lời sai. Nhưng mà hóa ra cũng không biết. Hôm nay sẽ có những người như vậy. Em thích quá. Xin giới thiệu đội A, đó là ST, Thùy Anh và Nhân Nhân Lan Ngọc. Gì vậy? Ủa Ngọc ơi Ngọc, cái mặt em đẹp mà sao em chê vậy? Nếu mà ác chủ bài về Lan Ngọc là chính xác, phù hợp với những chương trình vận động, giành giật, quánh rồi đó thì là ác chủ bài Lan Ngọc. Còn chương trình về kiến thức là dẹp Lan Ngọc vô kho liền. Anh nói sao? Anh nói sao vậy? Nè, thử nè, con rắn con trăng khác nhau chỗ nào? 3, Cái 2, tên 1. Cái tên ai chả biết, đố làm gì? Thôi nhưng mà nó là khác nhau rồi. Không em biết anh phải tin vào em. Anh hỏi lại lần nữa đi. Con rắn con trăng khác nhau ở điểm nào không phải cái tên? Ở điểm nào hả? Con rắn nó 3 chữ, con trăng 4 chữ. Đó, cũng là các bạn. Đó, cũng giỏi. Anh hỏi nữa đi. Anh hỏi được không? Con số. Con số. Con giỏi về tiết toán Giỏi về học. toán học. Dạ rất giỏi. Số lớn nhất là số mấy? Không có. Hay quá. Ủa là đúng hả? Số nhỏ nhất là số mấy? Số. Cái gì á? Mình lên đây. Số nhỏ nhất đâu có đâu, vô cực luôn mà. Số nhỏ nhất. Cái gì? Cái gì nó quen là như này vô đó. Hay quá. Là đúng không? Thấy chưa? Em giỏi lắm. Rồi đâu ơi. Mời các bạn vào vị trí A. Ơi Ngọc ơi. Vâng, đội tiếp theo sẽ là Quỳnh Hương, Tim và Võ Hoàng Yến. Xin mời. Trời đất ơi. Wow. Ôi sao chơi ta? Ủa sao anh nhìn em? Khờ quá. Hay anh cần mượn đôi giày em không? Rồi. Trời ơi. Hey, bây giờ vậy nè, đội mình á là đầu tiên phải nói là đẹp. Mình không đứng đây, mình đứng ngay đây. Lùi xuống. Ba đứa đứng ngay đây cho anh. Ngồi lên được không? Đứng ngay đây thôi. Đó, rồi, đứng vô. Rồi hả? Ai mà chơi kỳ vậy? Anh kỳ cục quá à. Rồi Chia rẽ nghệ sĩ quá. Mấy đứa hồi nãy đâu? Bên đây. Anh chị ơi, em đây nè. Vậy mình dồn qua đây đúng không? Dồn qua đây. Đó. Lên đi. Tụi em lại qua bên này. Qua lại. Yến lần đầu tiên đến với chương trình. Mình đã coi nhiều rồi, mình có một cái chiến thuật nào không? Không, em suy nghĩ không biết làm sao chặt chém được anh Giang hơn. Đó, không cần chặt anh làm gì? Tại vì Trường Giang là thường xuyên là chặt chém nghệ sĩ, cho nên mình sợ với ông này chứ không ai chừng. Thật ra đứng kế bên là chặt chém rồi chị à. Trời ơi, thấy cô này cao quá, thấy xứng ghê. Chặt nữa. Không, cũng kiếm cái giày thấp rồi, tại nhà không có giày thấp. Không có gì không phải mua kịp chứ không phải cố tình đâu, em xin lỗi anh. Nữa chặt tôi hoài. Ê, bây giờ mình nghĩ đến một điều nha. Tại vì hồi xưa mình sinh viên mình hay ở thuê á. Dạ. Mình hay ở mấy gác lửng á. Vâng. Yến nằm không đâu đứng được.
Không, lên đụng đầu cái cuối nó lên gác. Đúng rồi, lên gác lửng là không có đứng được nha. Nhà không dám làm gác lửng. Tại nhà cũng có điều kiện, không cần gác. Trời ơi, một cái tối này của anh rồi. Em vui lắm mà Harry. Dạ, không, em vui vì chương trình ai cũng vui. Không có gì hết trơn. Rồi, bạn Thánh Thiện không có gì hết trơn. Rồi, mời các bạn vào vị trí B. Trước khi đến với vòng đầu tiên, mời quý vị giải lao trầm giải lá. Chào mừng quý vị quay lại với chương trình Nhanh Như Chớp. Kính thưa quý vị, các anh chị, những bạn thân mến, lẽ ra trước khi chúng ta chơi sẽ có một người xuất hiện để hỗ trợ chúng ta trong việc lên xuống. Nhưng ngày hôm nay đặc biệt là dành cái quyền quyết định cho mọi người. Mọi người có muốn có nhân vật đó xuất hiện hay không? Nếu muốn xuất hiện thì mọi người giơ tay, còn không muốn thì không giơ tay, thì nhân vật đó đi về luôn. Cho đi anh, tội nghiệp người ta. Kêu cho mà nói không giơ tay. là sao? Nói cho nhưng mà tay vẫn để ở dưới này, không có hề giơ lên. Rồi, không cần người hỗ trợ. Dạ không cần. Chúng ta tiếp tục chương trình. Là trời. Đứng ở trong kia sốt ruột chết luôn. Để coi ngày hôm nay người chơi sẽ 3, 2, 1 vô. đứng ở Dạ, đừng có mở nhạc nữa, cho nói gì. Thấy chưa em, thấy không? Ngay cả bên bộ phận âm thanh cũng không ưa gì em. Đi vô đi. em không hiểu luôn á, thực sự luôn, em không hiểu luôn á. Bây giờ hãy lựa chọn người đầu tiên đủ thông minh, nhanh nhẹn, phán đoán suy nghĩ để mình đầu xuôi đuôi lọt. Rồi, Ninh Dương Lan Ngọc và Quỳnh Hương. Bé nhìn thấy cưng quá ha. Hai đứa đều cưng hết chứ. Rồi bây giờ ai lên trước? Em lên trước cho. Đồng ý không? Dạ đồng ý. Xin mời. Ninh Dương Lan Ngọc đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Ninh gì không bao giờ chín? Không phải là Ninh Dương Lan Ngọc. Ninh gì không bao giờ chín hả? Ninh Bình. Ninh Bình. Ninh Bình. Chính xác. Loại cam nào không có muối? Loại gì? Loại cam Campuchia. Campuchia hả? Chính xác. Chính xác. Loại cam nào không có màu cam? Cam nào mà không có màu cam? Cam chịu. Cam chịu. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. Loại cam nào có nhiều nước nhất? Cam gì có nhiều nước nhất? Nhiều nước nhất. Cam giác, cam giác. Không chính xác. Đáp án là Cam Ranh. Cam Ranh. Viện Cam Ranh Là biển á đúng không chị? Đúng rồi. Con gì đi ngồi, đứng ngồi, nằm ngồi, ngủ cũng ngồi? Dạ em xin trả lời câu hỏi này, đó chính là con ếch. Chính xác. Con gì đi nằm, đứng nằm, ngồi nằm, ngủ cũng nằm? Con ba ba. Con ba ba. Đúng rồi, nó đè bẹp. Nó đè bẹp, hoặc là con rắn nè, con lươn nè, con trạch, mấy con mà nó nằm bẹp xuống dưới đất đó. Lấy một con. Con lươn, con rắn đi. Chính xác. Một tờ giấy A4 có thể gấp đôi lại tối đa bao nhiêu lần? Gấp đôi hả? 1 lần. Chính xác. Anh trai của cháu gái gọi bạn bằng cô thì là gì của bạn? Anh trai Của cháu gái gọi bạn bằng cô thì là gì của bạn? thì là cháu. Chính xác. Giỏi quá, giỏi quá. Hột mít, hột xoài, hột cóc, hột nào ăn được? Hột mít ăn được, hột xoài không ăn được, hột cốc không ăn được. Hột mít thôi à. Không chính xác. Cốc ăn được ta. Em nghĩ đi, đáp án là gì? Hột mít, hột xoài, hột cốc. Hột xoài với hột cốc không thể nào ăn được. Em gặm. Hột nào cũng ăn được, quan trọng mình thích ăn hay là không.
làm sao mà ăn được? Ăn được hết. Nó rất là chát. Vẫn ăn được chứ. Gia đình ai ăn? Chát chứ không có chết. Gia đình của ai ăn đâu? Gia đình anh ăn. Câu hỏi tiếp theo. Hoàng Yến rất hậu đậu, bắp tấm thảm té thì gọi là gì? Cái gì vậy trời, không có nghe luôn á. Cái gì ạ? Hoàng Yến rất hậu đậu, Bắp tấm thảm té gọi là gì? vấp tấm thảm thì gọi là hậu đậu. Không chính xác. Đáp án là thảm hại. Là bị cái thảm hại đó. Hay quá ST, nghe cái hiểu liền. Không hiểu một cái gì hết. Câu hỏi tiếp theo. Vì sao trong thang máy thường có gương? Tại vì nó có nhiều người, nhiều con gái thích vô đó soi gương. Trời ơi. Rồi, không chính xác. Để giúp người ngồi xe lăn nhìn qua gương mà biết được mình đang ở đâu, ở tầng mấy và xác định thời điểm giật lùi để di chuyển ra khỏi thang máy. Không, em biết là tại sao em không trả lời được nhiều rồi đó. Tại vì chị MC đọc lâu quá. Chị đọc không có chị không có đọc rành. Nói đi. Rồi, như vậy là Nhân Dương Lan Ngọc đã đúng đáp án liên tiếp 4 câu. Thưa quý vị, thần đồng về kiến thức của chúng tôi đã vượt qua được 2 phút với tổng câu hỏi là 4 câu. không phải là vừa đâu. Không phải đâu, tại vì chương trình ăn gian đó. Tại anh Giang có những câu hỏi mà ví dụ như con hụt mít hồi nãy, chỉ có hụt mít ăn được thôi. Em Ngọc ơi Ngọc, bạn kia có thể nghe đó. Sao? Nói lại coi. Câu hỏi hồi nãy thật thông minh. Chúng ta gặp gỡ lại Quỳnh Hương. Chết chưa? Tại vì lúc Hương vào rồi á, Dạ. mà Ngọc đi gọi là nói về cái câu hồi nãy không đồng ý là tại sao là đứa hụt mít học gì đó, mà nói nữa là con nghe thì con sẽ biết đáp án, hiểu không? Mặc dù câu đó Ngọc sai, đúng không? Em sai đúng không? Em đúng. Vì sao? Em giận là em đúng thôi, tại anh ăn gian với Phân em tích thôi. đi. Thì tại vì nhà anh ăn được. Thôi tí nữa nhắn tin. Rồi, mời lên ghế. Quỳnh Hương, nhanh như chớp. Ninh gì không bao giờ chín mà không phải là Ninh Dương Lan Ngọc? Không bao giờ chín là Ninh. Ninh gì? Y nhờ in là Ninh. Đúng rồi. Ninh Thuận. Ninh Thuận, lên. Loại cam nào không có muối? Cam phải không? Dễ thương quá à. Dễ thương. Cam sành, cam xanh. Thôi bỏ qua câu này là cam sành. Cam sành, không chính xác. Nó dễ mà con. Cam gì? Cam chịu đó. Cam chịu à? Không có muối hả? Loại cam nào không có màu cam? Cam gì không có màu cam ta? Mới nói xong. Cam sành á? Không chính xác. Cũng vậy thôi. Nó cũng vậy thôi. Cũng là cam chịu. Cam khác không được, nhiều cam nó phải là cái cam sành hoài. Loại cam nào có nhiều nước nhất? Cam sành hả? Tại chỉ có biết một quả cam duy nhất thôi. Nhà mình ăn có loại cam hả? Không chính xác. Loại cam có nhiều nhất nước nhất là cam ranh. Cam ranh. Cam ranh là vịnh Cam Ranh đó. Ồ. Con gì ngồi, đi thì ngồi, đứng ngồi, nằm ngồi, ngủ cũng ngồi. Con thỏ. Con này nè. Con kangaroo hả? Không chính xác. Con ơi, sao con non quá, con ngây thơ quá. Đội là đối thủ của mình đó. Đúng, tại vì chị cũng nhảy từng giống như chị Linh. Nó nhảy từ con ốp nó nhảy nè. Con ếch à? Con kangaroo cũng nhảy. Con gì đi nằm, đứng nằm, ngồi cũng nằm, ngủ cũng nằm luôn. Ồ, lại nằm tiếp hả? Con rắn. Lên. Một tờ giấy A4 có thể gấp đôi lại tối đa bao nhiêu lần? 1 lần. Lên. Anh trai của đứa cháu mà gọi bạn bằng cô là gì của bạn? Anh chào. Anh trai của đứa cháu mà gọi bạn bằng cô thì là gì của bạn?
là cháu mình. Lên. Đúng. Gắn lên em ơi. Hay quá. Gắn lên Bắt em đầu ơi. chúng ta đi tìm định nghĩa các loài hột. Hột mít, Hột mít, hột xoài, hột xoài, hột cóc. hột cóc. Hột nào ăn được? Mít xoài cóc, mít luộc được. Mít xoài cóc, mít xoài cóc. Ba hột đều ăn được. Ủa. Lên. Yeah. Thừa thắng xong lên em ơi, thừa thắng xong lên. Hoàng Yến rất hậu đậu. Vấp tấm thảm té thì gọi là gì? Ôi hại não thiệt. Cái câu này không thể trả lời được. Gọi là không ý tứ hả? Có chữ Không, trong chính câu xác. hỏi. Chữ á, có chữ câu hỏi rồi. Vấp tấm thảm té gọi là thảm hại. Thảm hại. Cái câu mới này té. hại thiệt á. Cái câu này hại thiệt. Vì sao trong thang máy thường có gương? Gương thì Cái này cũng khó luôn. Cái này cũng nhiều. Có những thang máy đâu có gương đâu. để soi hả? Gương thì để soi. Như vậy là sau 2 phút mang về 4 đáp án liên tiếp chính xác. Xin chúc mừng. Trong thang máy á, là khi mà mở cửa đóng cửa, cái người khuyết tật người ta ngồi xe lăn á, thì khi người ta di chuyển qua một cái vật cản á, người ta thường di chuyển ngược lui. Thứ nhất là không bị ngã nhào, thứ hai là cái lực khi mà mình kéo á, cái bánh xe á, nó sẽ được hỗ trợ bởi cái gờ đó, nó lên dễ hơn là việc mình nhấc nguyên cái người lên phía trước. Người ta nhìn cái gương, người ta thấy cái bảng hiển thị của lầu á, xong người ta để người ta đi ra. Như vậy là ở lượt vừa rồi 2 đội đều mang về 4. Tỷ số hiện tại là hòa nhau, chúng ta không tính kết quả, đi đến vòng tiếp theo. Bây giờ cặp thứ 2, Võ Hoàng Hiến và ST Sơn Thành. Đứng gần vô. Ai lên trước? Ai lên trước? Em nghĩ là chị Yến nên lên trước đi. Tại vì chị lấp lánh hơn em. Hay đi first là được rồi, nhưng mà thường đàn ông á phải đi với nhiều phụ nữ mà, đúng không em? Là hai mình cùng lên luôn hả chị? Ok chị. Cũng được, hai mình cùng lên đi. Đi ra đi. Được không? Chương trình cho. Được. Em dìu chị lên đúng không? Hay là em ngồi ở đây thôi, rồi chị có trả lời đi. Em ngồi ở đây. Trời ơi, em ơi. tới sáng đó. Võ Hoàng Yến đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Bắt đầu. Chú nào không có họ hàng với chúng ta? Chú Chú nào không có họ hàng với chúng ta? Chú thích. Chú thích. Chính xác. Chú thích chính xác. Bây giờ là điền vào chỗ trống nha. Ăn một bát cháo, chạy 3 ... Chạy 3 đồng hồ, chạy 3 tiếng liền. Rồi, không chính Nói xác. đại cho rồi. Không chính xác. Đáp án là Quảng Đồng. Chạy 3 Quảng Đồng. Quảng Đồng. Chạy 3 Quảng Câu Đồng. hỏi tiếp theo. Hình nào có tổng số đo các góc trong bằng 1/2 tổng số đo các góc ngoài? Tam giác cân. Chính xác. Hình tam giác. Hình tam giác thì đã là đúng rồi. Còn không cân hay là không cân? Trong bộ phim Tây Du Ký, Đường Tăng thụ thai ở đâu? Thụ thai. Hả? Đúng rồi. Ở Có ở cái Thụ thai ở vương quốc nữ giới. Yeah. Đúng rồi. Ai nhớ cảnh đó sao không? Uống nước đúng Uống không? nước, Bị lộn uống nước. cái bầu bự ra đây nè. Hay vậy ta. Có coi phim đó hồi nhỏ. Tuổi thơ nó có gì đó phim hả? Câu tiếp theo cũng liên quan tới phim đó. Trong bộ phim Tây Du Ký, vì sao Đường Tăng thụ thai? Thì uống cái nước vào cái dòng sông của Chính xác. Trời thương. Cũng trong bộ phim Tây Du Ký, ai trong các thầy trò là người không thụ thai? Ngộ không? Chính xác. Ngộ không? Mình có thể vừa khóc vừa cười, được không? Được. Chính xác. Được mà, vừa khóc vừa cười được mà. Đâu thử Bây giờ coi. là thử. Mà nước mắt rớt ra thôi. Để nước mắt đâu? Tại vì Dông không có cảm xúc. Em không phải là diễn viên. Em có cảm xúc thật sự. Ý là nói tụi anh là không có cảm xúc vẫn khóc được hả? Diễn giả đó hả? Anh dạy em đi.
Việt Nam có bao nhiêu tỉnh và thành phố giáp biển? 45. Nhiều. Nói lại đi, 45, nói đại 45, chắc sai luôn. Không chính xác. Biết mà. Hại nhau hay gì? Quan trọng phải là thân thái, quan trọng khi là con gái. Bao giờ yêu thì luôn đúng, sẽ chẳng bao giờ thấy sai. Đáp án là 28 tỉnh và thành. 28. Đảo Cồn Cỏ thuộc tỉnh nào của Việt Nam? Không biết. Đảo Cồn Cỏ. Chỗ nào có cỏ nhiều gì? Ở đâu có cỏ? Baby. Đảo Cồn Cỏ. Tỉnh Kiên Giang nói đại đó. Không chính xác. Đáp án là Quảng Trị. Ở Quảng Trị hả? Quảng Trị. Nơi nào có núi Vọng Phu, có đầm Thị Nại, có cù lao xanh? Này quen quá. Ê, quen quá ta. Quen quá. Thơ. Biết không, biết không? Đăng. Không chính xác. Đáp án là Bình Định. Bình Định đâu, sao có ở miền Trung nhiều quá vậy? Ở đây miền Trung nhiều quá đi. Rồi nó hết vùng rồi, bây giờ hết vùng Quá rồi. rồi miền Trung này. Rồi, Mệt. nguyên nhân nào dẫn đến ly hôn? Nhưng mà đừng lại lên. Cái gì? Không chính xác. Ủa. Như vậy là Võ Hoàng Yến đã đúng đáp án liên tiếp 5 câu. Bất được câu hỏi tới cuối cùng. Vỗ tay cho Hoàng Yến quý vị ơi. Trả lời quá hay. Chúng ta gặp gỡ lại ST Sơn Thạch. Chết em rồi. Chết em rồi. Không biết là nữ chủ tịch của em đã trả lời được bao nhiêu câu anh ha? 5 đáp án chính xác liên tiếp. Rồi mình chỉ cần số 5 là cũng huề rồi. Nãy giờ Thùy Anh không trả lời được Lên. câu nào hết Ti. Câu đầu tiên, chú nào không có họ hàng với chúng ta? Chú bồ đồi chúng cháu yêu, chú Lâm nhưng mà không có họ hàng gì hết. Lên. Hay. Điền vào chỗ trống, ăn một bát cháo, chạy 3 chấm chấm. 3 đường vòng. Không chính xác. 3 vòng tròn. Đáp án là ăn một bát cháo, chạy 3 quãng đồng. Câu tiếp theo, hình nào có tổng số đo các góc trong bằng 1/2 tổng số đo các góc ngoài? Hình tròn. Không chính xác, hình tam giác. Tam giác. Chi cho ta cái gì? Chi cho ta. Tay du ký. Đúng rồi. Teo. Đó, Tây Du Ký. Trong bộ phim Tây Du Ký, Đường Tăng thụ thai ở đâu? Thụ thai ở vương quốc nữ nhi giới. Lên. Vậy là cái không có phim xạo với sợ luôn á. Phát hiện ST rất là xạo nha. Nhưng mà những cái thông tin cơ bản mình cũng nên nắm. Vậy thì trong bộ phim Tây Du Ký, vì sao Đường Tăng thụ thai? Uống nước dòng sông ở ngay Lên. cái khu đó. Cũng trong bộ phim Tây Du Ký, ai trong các thầy trò là người không thụ thai? Chon ngọt khon á. Lên. Chỉ cần một câu nữa thôi là cân bằng tỷ số. Chưa. Hai Chưa. câu, 5 câu. 2 câu nữa nha. Dạ. 2 câu là cân bằng tỷ số nha. Mình có thể vừa khóc vừa cười được hay không? Dạ được. Lên. Người ta nói là vừa khóc vừa cười ăn 10 cái gì đó, em không nhớ nữa. Ăn 10 cái bánh. Mà em đã từng bao giờ rơi vào trường hợp là vừa khóc vừa cười không? Em có vừa khóc vừa cười anh. Là mình đón nhận một sự việc nó trớ trêu quá hay sao? Kiểu mình it's hurt ở trong lòng á. Yeah. Kiểu Đau really hurt á. tận cùng nỗi đau. Tận cùng nỗi đau là mình chỉ mỉm cười cho qua thôi. Đúng rồi, trời ơi, đúng là ca sĩ toàn lời văn lời thơ. Việt Nam có bao nhiêu tỉnh và thành phố giáp biển? Tỉnh thành Tỉnh là thành. khoảng tầm 24. 28 mới là đáp án chính xác. Sao con? Sao con rất là hay rồi. Không, tại cái này em cũng không đếm được nên em trả lời nhanh. Chị trả lời có 45 lần. Đếm được thì nó hết giờ. Mình đếm được thì nó hết giờ. Đảo Cồn Cỏ thuộc tỉnh nào của Việt Nam? Quảng Trị. Lên. Hay ha. Không biết đảo Cồn Cỏ ở đâu luôn á. Nơi nào có núi Vọng Phu, có đầm Thị Nại, có cù lao xanh? Ninh Bình. Sai. Không chính xác. Quảng Bình. Đầm Thị Nại là ở đâu? Ai mua chăn? Tôi bán chăn cho. Quy Nhơn, Bình Định. Yes. Nguyên nhân nào dẫn đến ly hôn? Hai người không yêu nhau nữa. Hôn với Ly. Không chính xác. Hôn với Ly. Do Hôn với Ly kết là ly hôn. hôn. Vì sao khi đói bụng chúng ta lại sôi ùng ục? Khi đó dạ dày rộng, sức co bóp tăng, dồn không khí và các dịch thể từ bên này sang bên khác tạo ra tiếng ùng ục. Vâng. Chúng ta mang về được 4 đáp án liên tiếp chính xác.
Như vậy là đợt vừa rồi thì ST ít hơn Võ Hoàng Yến một đáp án. Thế nên đội chúng ta đang dẫn trước với tỷ số 1-0. Lượt cuối cùng Team và Thùy Anh. I trust you baby. Em thực sự áp lực tại vì lúc đầu ấy, thực sự cái chiến thuật của em là em sẽ lên đầu tiên, thế nên là em mà có thắng hay thua thì không phải là do em. Thế nên là mọi người lại, em không có tiếng nói, mọi người đẩy em xuống cuối luôn. Và em nghe là số cuối thì là luôn là những câu hỏi rất là khó. Không có đâu, như nhau coi. Mà em yên tâm đi, nãy giờ anh không trả lời được gì á. Anh nhớ nha, anh mà trả lời đúng nãy giờ là anh nghe em anh trả lời không sai chơi không với anh nữa nha. Thật. Ai lên trước? Anh lên trước đi. Anh lên trước ha. Xin mời. Okay. Team đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Ba của ba con cò là gì của con cò? Ba của ba con cò là ông nội của con cò. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. Khi bịt mắt, chúng ta có thể đi thẳng được không? Được. Được. Không chính xác. Ủa, bịt mắt đi thẳng được chứ? Ủa, được bịt mắt lại thì đi thẳng lên bình thường mà. Đi cho em coi luôn. Bịt mắt lại đi thẳng lên bình Được thường mà. Được mà, đâu có bị gì đâu. Làm thử. Nhắm mắt luôn nè. Đi thẳng một đường này nha. Bịt mắt lại Yến, bịt mắt lại. Đó, đi thẳng bình thường mà. Đó, đi thẳng luôn mà. Đó, đi thẳng là bình thường mà. Cái này là được. Được thì lên. Lên. Yeah. Câu hỏi tiếp theo. Bịt mắt và bịt mũi lại, bạn có thể nếm món ăn và biết được món ăn gì không? Bịt Được. mắt. Được không? Được. Dạ, chính xác. Dạ. Câu hỏi tiếp theo. Làn da bị dính nước sôi thì gọi là gì? Đố chữ. Soja. Không chính xác. Ủa? Con biết Tại không? sao đố chữ rồi? Có nghĩa là Có ai biết không? Ôi. Mô phỏng. Đúng Đúng rồi, chính nó xác. bắt là mô phỏng. Khó. Câu hỏi tiếp theo. Tháng 12 tới lâu thì gọi là gì? Đây là đố chữ. Cái lời đại đi ông ơi, cái lời đại đi ông ơi, đại đi ông ơi. Đừng có suy luận đâu ông ơi. Quốc đại đó đại, nó là Trường Giang. Nó đại, nó Trường Giang, nó đại á. Cô Điển, rồi, hãy lên lại. Không chính xác, đáp án là chậm chạp. Chậm chạp. Chậm chạp. là tháng chạp. Tháng chạp đó, này Là tháng tháng chạp chạp mà lâu tới là Chậm quá chạp. chậm, gọi là chậm Cái chạp. phân tích gì đó nó lạ lùng mà nó không có logic cho lắm nha. Các bạn nên nhớ là khi chúng tôi đối chữ thì cái chữ của chúng tôi nó phải là chữ có nghĩa. Câu hỏi tiếp theo. Trường Giang nhìn thấy Harry mặc áo mưa đi giữa trời nắng, hỏi tại sao? Tại vì Harry đang đóng phim. Đúng. Harry đang đóng Dạ, phim. chính xác. Cái gì? Chính xác. Đang đóng phim có cảnh mưa thôi. Dạ. Trời ơi, Đúng. hay quá ông ơi. Trong câu vừa rồi thì có thể nhiều đáp án. Ví dụ như nhỏ bị khùng. Hoặc là mình có thể nói là Harry vừa đi từ vùng mưa. Hoặc là mặc áo giảm cân. Đều được hết. Ok. Trong không khí, khí nào chiếm phần lớn nhất? CO2. Không chính xác. Dạ, đáp án là khí nitơ. Câu hỏi tiếp theo. Kim là bàn luôn chỉ về hướng nào? Kim la bàn. Tôi chỉ phía trước. Phía từ kim la bàn. Hướng nào anh? Hướng nào? Hướng bắc. Không chính xác. Đáp án là hướng Bắc và hướng Nam. Đúng không? Rồi, câu hỏi tiếp theo. Con chuồn chuồn có mấy chân? 4 chân. Không chính xác. Dạ, đáp án là 6 chân. Chân đà điểu có mấy móng? 3 móng. Không chính Không xác. chính xác. 2 móng. Dạ. Nó đại á chứ không biết. Dạ, đỉnh Hả? núi Phan Xi Păng của Việt Nam được mệnh danh là gì? Nóc nhà Việt Nam. Không chính xác. Núi cao nhất. Nóc Không nhà chính Đông xác. Dương. Dạ, Đúng rồi. nóc nhà Đông Dương. Điện Phan Xi Păng nằm ở tỉnh nào của nước ta? Sapa. Không chính xác. Đáp án là nằm giữa hai tỉnh Lai Châu và Lào Cai. Như vậy là anh Tim đã đúng đáp án liên tiếp 3 câu.
Chúng ta gặp gỡ lại Thùy Anh. Trời ơi, anh Tim cười tươi quá trời. Hả? Anh cười tươi quá trời. Gánh nặng đặt lên vai em phải vượt qua được con số 3 thì mới chiến thắng mang về tỷ số 1 đều. 3 hả? Khó lắm em. Khó lắm. 3 câu với đồng đội em thì khó lắm. Từ từ thôi, từ từ trả lời từ từ. Hãy nhìn con bé đi, hãy nhìn cái mặt sáng láng này đi, làm sao vượt qua được. Mời lên. Thực sự là em áp lực không phải là vì câu hỏi mà vì đồng đội và MC luôn á. Thế à? Chúng ta cùng Thùy Anh nhanh như chớp. Câu đầu tiên, ba của ba con cò là gì của cò? Ba của ba con cò là gì của con cò? Ba con cò thì là ba của ba em là bố em. Là ông em. Không chính xác. Ông phải là ông của con cò chứ không phải ông em được. Nhớ sao tự nhiên lại thế nhỉ? Phải là ông con cò, sao là ông em? Tự nhiên đi so sánh làm chi ha? Hâm ghê cơ. Anh hỏi là ba của ba con cò là gì thì em mới nói là ông nội con cò chứ sao là ông em? Em là con cò tại vì ở nhà thường mọi người hay gọi em là cò ơi. Đừng cố tìm đáp án nhé. Câu số 2, khi bịt mắt chúng ta có thể đi thẳng được không? Khi bịt mắt á thì đi thẳng được chứ ạ? Lên. Bịt mắt và bịt mũi lại, bạn có thể nếm món ăn và biết được đó là món gì không? Nhắc quá kìa, bên kia nhắc nhiều quá. Ê, đau cổ mà. Đau cổ phải bóp cổ chứ. Bang. Thì có chứ, tại vì mình nếm là bằng vị giác mà. Lên. Đâu có bịt miệng đâu. Đúng rồi ạ. Làn da bị dính nước sôi thì gọi là gì? Phân tích ra câu chơi chữ giống như hồi nãy mà. Dính nước bị phỏng đó. Da phỏng, dính nước bị phỏng. Da là gì? Da là biểu bì là đó. Dính nước sôi là bị mô phỏng. Mô phỏng. Wow. Tháng 12 tới lâu thì gọi là gì? Đố chữ tiếp tục. Tháng 12 tới lâu. Phân tích đi. Chậm. Ai biết hỏi làm gì? Tháng 1 là tháng Giêng nè. Trời ơi trời. Chạp. Mất hết sự nữ tính của mình rồi. Câu vừa rồi lẽ ra là đúng nhưng chậm chạp. ST nhắc quá sâu. Nhắc quá. Tháng Giêng. Không, em không biết luôn. Vì sao? Vì chuyên gia đọc là tháng 12 thì tháng Giêng thì tháng 12 chắc chắn là tháng Chạp. Không công nhận kết quả. Em không biết cái đấy. Trường Giang nhìn thấy Harry mặc áo mưa đi giữa trời nắng, hỏi tại sao? Em tại Harry bị điên ạ. Nói lớn lên. Thầy chị Harry bị điên ạ. Harry bị điên. Lên. Khí nào chiếm phần lớn trong không khí? Finito ạ? Lên. Trời ơi, hồi lớp 10 em học hóa giỏi nhất lớp. Tất cả những câu trả lời miệng em đều giơ tay 10 điểm hết. Cái đó là sinh học mà. Hóa học mà chị? Đâu phải. Hóa học. Đó chính là lịch sử. Cả hai đều có. Kim La Bàn luôn chỉ về hướng nào? Bắc và Nam. Lên. Đây hướng lên. Đúng luôn hả? Con chuồn có mấy chân? Đọc cái câu cái dao đi. Chuồn bay gì? Chuồn bay thấp thì mưa, bay cao thì nắng, bay vừa thì dâm. Không liên quan. Câu chuồn thôi. Chuồn có 1, 2, 3, 4. Có tính 2 cái ở đấy không nhỉ? 6 ạ. Lên. Wow. Đà điểu có mấy móng? Đà điểu hả? Đà điểu là có 2 chân thì 2 móng chứ gì nữa. Lên. Đúng không? 2 cái móng to. Đỉnh núi Phan Xi Păng của Việt Nam được mệnh danh là gì? Cái gì nhở? Nóc nhà Đông Dương ạ. Lên. Anh ơi nói đi nhanh lên, anh đọc. Nằm ở tỉnh nào? Cái gì ạ? Nằm ở tỉnh nào? Lào Cai. Và nữa hả? Lào Cai, Lai Châu ạ. Lên. Em vừa mới đi Sapa xong á. Hết giờ. Hay quá à. Như vậy là 2 phút mang về 7 đáp án. Chúc mừng. Hiện tại là em mang về 7, team mang về 3, tỷ số cân bằng 1 đều.
Bây giờ hãy lựa chọn người thông minh, không phải là hai người vừa rồi. Quỳnh Hương và Esti. Ai lên trước? Người thua quyết định nè. Người thua quyết định hả? Người thua quyết định. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gì kỳ vậy trời? Ủa? Thiệt luôn. Rồi anh quyết định đi. Lady first. Chương trình này còn MC mà. Em thắng. Lên. Yes. Quỳnh Hương đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Galilei là ai? Bác học về điện đúng không? Về bóng đèn đúng không? Không chính xác. Đáp án là nhà thiên văn học, vật lý học và triết học người Ý. Eureka có nghĩa là tìm ra rồi, là câu nói nổi tiếng của nhà khoa học nào? Rồi ok, em không biết rồi. Quỳnh Hương. Ok, không chính xác. Hãy cho tôi một điểm tựa, tôi sẽ nâng bổng miếng đất này lên. Đó là câu nói nổi tiếng của ai? Archimedes. Đó, đáp án là vậy đó. Archimedes được vinh danh là nhà khoa học vĩ đại nhất mọi thời đại trong lĩnh vực gì? Nhân văn học. Không chính xác. Vật lý chứ. Đáp án là toán học. Sông Nhị Hà là tên gọi khác của con sông nổi tiếng nào ở phía bắc nước ta? Ôi trời ơi. Không phải sông Hồng, không phải sông Hồng. Sông Sông gì ta? Sông hai sông. Sông gì? Không biết đó đại em ơi. Sông Hồng, không gì đó đại đi. Sông Hồng. Sông Hồng. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Ăn hơn, mình cũng ăn hơn luôn. Tôi ăn hơn luôn. Em trả lời đã có đúng đó. Chắc lời đại. Hay hơn bằng hơn mà. Tại sao con ngựa thường không đứng yên? Đây là đố chữ nha. Em trả lời đại ngựa phi. Không chính xác. Lanh Ngọc. Ngựa gọi là gì? Mã. Ngoài cái đó ra. Ngọ gì mà không đứng yên? Ngon quay. Ngon quay. Chính xác. Trời ơi, đúng rồi. Đáp án dễ là mà. vì nó ngọn ngoại. Anh cầm đáp án anh thấy dễ. Tại không chịu phân tích đó. Mỗi năm có 7 tháng có 31 ngày. Vậy có bao nhiêu tháng có ngày 28? Trả lời. Tháng nào cũng có ngày 28 mà. Lên. Chính xác. Cái Tháng nào ngắn nhất trong năm mà không phải tháng 2? Đố mẹo. Tháng 2 từ. Tháng 3 được không? Tại vì tháng 3 có 2 chữ cho nên nó ngắn nhất. Chính xác. Chính xác. Hay quá à. Loài vật nào sống dưới nước là động vật có vú? Loài vật nào? Cá heo. Cá heo. Chính xác. Bắc cực hay Nam cực lạnh hơn? Nam cực. Chính xác. Con gì sống trên cạn mà di chuyển chậm hơn con rùa? Con gì sống trên cạn? Con ốc sên. Con ốc sên. Chính xác. Tỉnh nào có diện tích lớn nhất Việt Nam? Hồ Chí Minh. Hồ Chí Minh là thành phố rồi. Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố. Hết giờ. Hết giờ rồi. Đáp án là Nghệ An. Nghệ An. Đúng rồi. Như vậy là Quỳnh Hương đã đúng đáp án liên tiếp 5 câu. Kính thưa quý vị thân mến, như vậy là Quỳnh Hương xuất sắc, mang về được tất cả là 5 đáp án liên tiếp chính xác. Chúng ta cùng gặp gỡ Esti Sơn Thạch. Với những câu hỏi này thì em tin rằng em sẽ vượt qua số 5 được. Sao có 5 câu rồi vậy? Khó hả? Không, thực là 5 là cái số may mắn của em á, nhưng mà không biết là hôm nay nó sẽ như thế nào. 5 cũng là con số may mắn của em. Vậy hả? 5 là số xui của anh đó, hai đứa lên đi. Hồi nhỏ mình học giỏi những môn gì nè? Toán với hóa. Vô. Cố lên. Chúng ta cùng đến với Esti trong chương trình Nhanh Như Chớp. Câu số 1. Galilei là ai? Là một người toán học. Lên. Nhà toán học vĩ đại. Ủa chứ anh nói vật lý. Ông ấy là người rất giỏi về thiên văn học, về vật lý học, về toán học. Eureka có nghĩa là tìm ra rồi, là câu nói nổi tiếng của nhà khoa học nào?
Bậy cái tao sai. Nhắc sai nữa. Archimedes. Lên. Trời ơi, đúng cái Archimedes. Archimedes được vinh danh là nhà khoa học vĩ đại nhất mọi thời đại trong lĩnh vực gì? Toán học, vật lý và toán học. Lên. Wow. Ủa, ghê vậy Tí. Ủa xong luôn đấy hả? Trời dữ vậy. Sông Nhị Hà là tên gọi khác của con sông nổi tiếng nào ở phía bắc nước ta? Vậy thì em đoán sông lớn nhất. Thôi, sông Hồng. Lên. Wow. Lanh Ngọc em nói gì đi. Tí ơi, em tự hào về anh quá. Tự hào về anh quá. Tại sao con ngựa thường không đứng yên? Đây là câu đố chữ. Ngựa là ngọ. Ê, Lanh Ngọc. Đâu, Lanh Ngọc đừng có lắc đầu chứ. em nói cố lên Tí ơi. Cố lên. Ngọ. Không đứng yên nữa. Ngọ ngoại. Wow. Trời ơi, khó vậy mà đúng vậy ta. Mỗi năm có 7 tháng, có 31 ngày. Vậy có bao nhiêu tháng có ngày 28? Tí thì nói được. Tháng nào cũng có 28 hết là 12 tháng. Wow. Lên. Tháng nào ngắn nhất trong năm mà không phải tháng 2? Đố mẹo. Vậy thì là tháng 4 tại vì có 2 chữ. Lên. Mấy câu này là Tí biết hết rồi. Anh Giang ơi anh Giang, anh coi cái thái độ của SD kìa. Không biết sao tại em run quá, em hồi hộp. Còn 3 câu nữa thôi Tí ơi. Loài vật nào sống dưới nước là động vật có vú? Có vú hả anh? Là cá heo. Lên. Dạ. Cá heo hoặc là cá voi. Cá voi. Chúng ta thừa biết rồi. Đã lâu lắm rồi không ai lấy 20 triệu chương trình. Tiền đang cất trong kho nhiều lắm. Câu thứ 9 vô cùng đơn giản. Tất cả hãy nhìn quá mọi người ơi. Hãy nhìn ST ngưỡng mộ. Và chắc chắn hai câu này 90% lấy tiền. Bắc cực hay Nam cực lạnh hơn? Nam cực. Lên. Trời ơi. Em biết câu này bởi vì Nam cực còn là nơi khô nhất thế giới nữa. Bây giờ là câu cuối cùng. Câu này hồi nãy Quỳnh Hương trả lời chính xác. Mùa này đúng thiệt là mùa này khó hơn mùa trước rất nhiều. Anh ơi, em hồi hộp quá anh ơi. Một trái mít thường có bao nhiêu hột? Xạo. Có bao nhiêu hột cũng được. Câu hỏi cho vui. Vậy là không tính thời gian đúng không anh? Bây giờ tới câu hỏi chính thức. Con gì sống trên cạn mà di chuyển chậm hơn con rùa? Con kiến. Không chính xác. Trời ổn quá. Ổn quá. 20 triệu vẫn còn ở lại với chương trình. Ai, trời Nhưng ngày ơi. hôm nay bạn vẫn rất là xuất sắc. Vỗ tay cho ST. Bên người ta tới 9 câu. Tỷ số hiện tại là 2-1. Giờ chia tay nhau đã đến. Còi tàu thét vang trong màn đêm. Hãy chơi em ơi. Vòng cuối. Vòng cuối này hãy chọn một người đủ sức gánh nặng, đủ chịu được áp lực. Hồi nãy biểu quyết rồi đúng không? Võ Hoàng Yến và Ninh Dương Lan Ngọc. Cuộc đời lúc nào cũng đè nặng những áp lực trên vai. Chị gánh nặng quá. Ai lên ghế trước? Thôi nãy chị lên trước thôi, giờ em lên trước đi ha. Em nãy cũng lên trước rồi đó. Hai chị em xỉm xì. Quá tự xì. Dòng này nguy hiểm lắm nha. Bây giờ anh Giang quyết định phải không? Các bạn tự quyết định. Thua ấy hả? Thua hả? Rồi. 1, 2, 3.
Là thua ấy hả? Thua ấy. Em thấy căng thẳng không? Căng thẳng. Tại vì bây giờ thắng thua là căng thẳng lắm. Quánh tôi xì. 2, 3. C. Rồi thắng lên. Dạ. Em ơi chị thắng rồi. Yeah, chị mừng quá. Không sao hết, chị là may mắn của em. Trời ơi sao mà nói chuyện dễ thương vậy. Yêu chị lắm. ơi. Điên Đen Lan Ngọc đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Bắt đầu. Ba của mình gọi em gái của bà nội mình là gì? Quá dễ. Ba của mình gọi em gái của bà nội cũng là bà. Cũng là bà. Không chính xác. Em của bà nội. Em của bà nội đó. Điều em Nhưng mà ba gọi mà. Thì đúng rồi. Thì gọi là bà luôn. Bà là em gọi chứ Bà sao là em bà gọi. Quá nó lộn. Quá nó lộn. đáp án là gì ha? Em ơi, cái tóc uốn tóc của em đâu? Thông minh Thông minh lại. Thông minh lại. Ok. Má của mình gọi em gái của bà nội mình là gì? Em gái của bà nội ba mình gọi là gì ta? Em gái đó, của bà tự- nội tự. ba mình gọi là gì? Gì luôn? Chính xác. Ôi trời ơi. Đó. Em uống hoài đi, Em uống hoài đi, em uống hoài đi. Rồi chị hỏi đi. Bệnh mà chỉ dựa dẫm vào bác sĩ thì gọi là gì? Bệnh. Chơi chữ. Đại phu. Yeah. Phu. Đau. Trả lời đại đi, không biết gì thôi. Không. Đau phủ gì đó đi. Không chính xác. Đáp án là ý y. Ủa chỉ vậy thôi hả? Ồ, chỉ có vậy thôi. Trời ơi. Câu hỏi tiếp theo. Cóc và ếch có gì khác nhau mà không phải cái tên? Làn da đi. Con cóc thì sần sùi hơn, rồi con ếch da ếch thì nó láng hơn. Chính xác. Trời ơi, ngọt quá ngọt. Trời ơi. Vì sao khi đang ngồi xổm rồi đứng lên chúng ta hay bị chóng mặt? Tại vì máu nó dồn xuống chân, nó chưa chạy kịp lên não. Đúng rồi, chính đúng rồi. xác. Mạng nhện có bao giờ hết không? Mạng nhện hả? Chừng nào nhà mình còn nhện là mình vẫn còn. Còn mình tiêu diệt hết nhện rồi thì mà hết. Tiêu diệt Đúng hết rồi, nhện rồi chính dọn xác, dẹp chính nhà. xác. Vì sao cục tẩy không thể tẩy được chữ viết bằng bút bi? Thì tại người ta Bây giờ em nghĩ đi, bây giờ trên giấy, bây giờ em viết bằng bút chì thì xóa được, còn bút mực thì lại không xóa được. Tại sao? Tại vì mình ghi chữ xóa. Không chính xác. Tại em nghĩ là tại cái chất chì nó bôi ra được, đúng không? Tức là vậy nè, cái bút chì á là một cái lớp ở trên mặt giấy thôi, còn bút mực là nó thấm vào trong giấy. Đơn giản vậy thôi. Trong một trận bóng đá, người quyết định thời gian trận đấu là ai? Người quyết định thời gian trận đấu là trọng tài. Trong tay, nào. Là trọng tài. Trời ơi, trời ơi. Trọng tài chính. Trọng tài chính. Chính xác. Trời ơi, trời ơi. Sao em biết vậy? Khoan, câu vừa rồi chúng ta nhận thấy có 105 fan hâm mộ của Lan Ngọc đi theo qua chương trình này và nhắc Lan Ngọc. Không, người ta không có nhắc vậy. Người ta chắc sao? Người ta chỉ dơ số 9 thôi. Thì em tự đoán ra là trọng tài chính thôi, chứ em đâu biết gì Quả đâu. của câu hỏi vừa rồi không được công nhận. Đảo nào lớn nhất Việt Nam? Đảo Phú Quốc hả? Một. Rồi. Đảo ở Nha Trang cũng có đúng không? Đúng, Hòn Tầm hay gì đó, nhiều Đó. nhiều hòn lắm. Thôi vậy đảo Phú Quốc đi. Chính xác. Điền vào chỗ trống. Giàu vì ... sang vì ... Giàu vì vợ, sang vì bạn. Giàu vì vợ, sang vì bạn. Không chính xác. Giàu vì bạn, sang vì vợ đó. Đã có đáp án rồi. Ủa em có quyền chọn. Vì em trả lời đúng rồi. Rồi, câu hỏi tiếp theo làm thế nào? Hết giờ. Hết giờ. Nhưng Nhân Lan Ngọc đã đúng đáp án liên tiếp 3 câu. Chúng ta cùng gặp gỡ lại Võ Hoàng Yến. Đó. Tình hình sao rồi? Hả? Tình hình sao rồi? Em nghĩ là hai đều được đó chị. Ủa khó dễ vậy? Có 3 câu à? Chắc khó lắm. 3 câu à? Không, cũng được thôi. Rồi, mời lên. Chúng ta cùng Võ Hoàng Yến nhanh như chớp. Có một câu mà. Ba của mình gọi em gái của bà nội mình là gì? Gì? Lên. Ok không? Ok không?
Cái mình cũng là gì nên mình biết á. Má của mình gọi em gái của bà nội mình là gì? Em còn tên thôi, tại vì đâu liên quan, bằng tên chị thôi, chị không chính má xác. mình. Ba mình gọi là gì thì má mình gọi là gì? Gì? Đúng rồi. Bệnh mà chỉ dựa dẫm vào bác sĩ thì gọi là gì? Chữ đó. Chữ hả? Bệnh rịnh. Bệnh rịnh là trước khi chia tay. Không chính xác. Đáp án là ỷ y. Con cóc và con ếch có gì khác nhau mà không phải là cái tên? Lớp da. Lên. Vì sao khi đang ngồi xổm mà đứng lên chúng ta bị chóng mặt? Thay đổi áp suất đột ngột lên não. Cái gì lên não? Thay đổi máu hay đột ngột lên não. Lên. Đó. Mạng nhện có bao giờ hết không? Tính trên toàn thế giới thì không thể nào mà hết được cả. Không nào hết. Tính trên toàn thế giới lên. Hay quá ta. Ủa ba rồi đó, bằng rồi đó. Câu này nè. Vì sao cục tẩy không thể tẩy được chữ viết bằng bút bi? Tại vì mực nó dính với tờ giấy luôn rồi. Mực nó dính với tờ giấy luôn rồi. Chính xác. Đơn giản mà. Đôi khi chúng ta phải nghĩ rất là đơn giản. Trong một trận bóng đá, người quyết định thời gian trận đấu là ai? Trọng tài. Trọng tài gì? Trọng tài chính. Lên. Dở bóng đá nhất trên đời luôn. Đảo nào lớn nhất Việt Nam? Đảo Phú Quốc. Lên. Điền vào chỗ trống. Đâu, giàu vì chấm chấm sang vì chấm chấm. Giàu vì vợ sang vì bạn. Không chính xác. Giàu vì bạn sang vì vợ hơi chút đúng rồi. Tức quá. Bị ngược. Tấp quá. Tấp quá. Y quá. Dữ làm thế nào để lấy một quả bóng bàn ra khỏi cốc thủy tinh mà không lật cốc, không cho tay vào, không đổ nước? Thì Tập bể cái ly. cái ly đổ ra. Cái ly bị đổ. Không được. Nói lại không nghe rõ lắm luôn á. Hút nó ra đi, dùng máy hút bụi hút nó lên. Thổi là đỉnh sang nhất. Dùng máy hút bụi hút lên được không? Hoặc là nhờ người khác lấy. Đúng rồi. Hồi nãy lượt của Lan Ngọc á là mang về 3. Thực ra em biết hết đó, mà tại em chỉ cần hơn là được rồi. Mình hơn ở lượt này, tỷ số chung cuộc hiện tại là 2-2, đi tìm câu hỏi phụ. Phải nói là mình khoái nhất là những cái cú này nè. Dạ. Không em không khoái lắm. Mấy câu? Căng thẳng. Một câu duy nhất và một người đại diện duy nhất. Hãy chọn một người, chúng ta tin tưởng. ST. Ok nha. Cố lên nha. Rồi. Tên nóng đi. Tên nóng đi. Tên nóng đi. Cá nha. Không đời về đền tiền nha. Sau khi Trường Giang đọc xong, bắt đầu là chúng ta sẽ đặt tay vào đây, giành quyền trả lời. Thời gian để trả lời là 5 giây. Ví dụ Trường Giang hỏi ABC, bắt đầu. 5, 4 là trong thời gian đó là phải đưa ra đáp án. Nếu không, sau khi mình hết 5 giây, đội kia có quyền trả lời. Câu hỏi của chúng tôi là trái tim của người đàn ông đa tình nhất thế giới có mấy ngăn? Bắt đầu. Mời. Mời. 4 ngăn. Chính xác. Thưa quý vị, dù có đa tình nhất thế giới hay là nhất hành tinh thì trái tim của họ vẫn chỉ có 4 ngăn. Như vậy chúng ta còn nói gì thêm nữa? Sau đây là cuộc chia ly đầy nước mắt. Vậy là điều không muốn cũng đã đến. Điều em không muốn Tắt này. mi rồi. Bây giờ chúng ta đành phải chia tay với đội. Được cái là Quỳnh Hương chơi đội nào đội đó về không ha. Rồi chúng ta ra về với phần thưởng là 9 triệu đồng. Xin chúc mừng các bạn. Đội chúng ta với những bộ não linh hoạt, những bộ não thông minh, những bộ não đầy nếp nhăn, Trời, cái mặt của thì chúng ta đã vượt qua được chướng ngại vật bên kia và vào vòng đặc biệt để mang về 60 triệu đồng cùng với tấm vé trên tay để bước vào vòng trong đấu với những đội khác. Chúc các bạn may mắn ở vòng đặc biệt.
vị quay lại với chương trình Nhanh Như Chớp. Thưa quý vị, các anh chị và các bạn thân mến, chúng ta đang có trên tay một tấm vé bước vào vòng trong đối với các đội khác. Còn bây giờ phải hợp sức lại để lấy 60 triệu của chương trình. Câu hỏi rất đơn giản. Đây là một câu hỏi liệt kê. Chúng ta liệt kê ra 20 đáp án đúng là lấy tiền. Dễ không? Dễ. Câu hỏi ngày hôm nay: hãy kể tên 20 loại trái cây khi ăn thường lột vỏ hả? Lột vỏ hả? không lột vỏ. Bắp, táo, Nho. Dâu. Dâu. Cái gì đấy? Quả gì ta? Chôm Mít. Ớt. Ổi. Sầu riêng. Sầu riêng. Sầu riêng. Không phải sầu riêng. Cái gì ta? Quả mơ. Quả mơ. Đào. Lê. Chuối. Cherry. Không phải dưa lê không được. Sorry. Mận chín. Không, một loại mận. Cái mận Hà Nội á. Một loại mận. Ổi. Ổi rồi. Rồi. Chanh. Trời ơi, chán rồi. Chán ăn luôn. Con Ngọc nó quỷ quá. Quả gì ta? Áp lực thời gian làm chúng ta không suy nghĩ kịp. Rồi bị MC chọc phá nữa nên không suy nghĩ kịp, chứ không phải là không có. Sao anh cứ phá vậy anh? Anh đâu có phá đâu, mình làm cho cái sinh động chương trình thôi. Sinh động chương trình. 11 là số lượng các bạn đã liệt kê được. 11 đáp án chính xác. Vòng đặc biệt, gọi là vòng đặc biệt là phải khó, nhưng mà dù sao các bạn cũng giỏi rồi. Chơi vui, giỏi, mang về nhiều kiến thức cho nhân loại như Lan Ngọc. Đó, quá giỏi. Các bạn cầm trong tay ra về một tấm vé và 15 triệu đồng tiền thưởng. Xin chúc mừng. Quý vị thân mến, cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình Nhanh Như Chớp với đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Chương trình sẽ phát sóng vào lúc 21 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại. Tham gia đặt. Đừng mở rơi em. Mình thì tự nhiên bỏ rơi em. Em đến đây chỉ để chứng minh một điều là em không ngu. Và nếu có ngu thì sau này em sẽ không cãi nữa. Không tạo ung nào. Chính xác. 2 rồi đúng không? Một câu nữa. Thế là hòa rồi đấy. Cái là hòa rồi đấy. Hòa thật nhanh nhỉ? Hòa nhanh nhỉ? Đấy. Trời ơi, đội người ta mà nhắc hòa rồi ba. Nhưng em thích chúng ta nghĩ. Trong bài hát dấu mưu ca sĩ Trung Quân Idol có bao nhiêu câu anh yêu em? Hình như không có, chỉ có I love you so. Không có anh yêu em luôn. Cắn gì không cần dùng đến răng? Câu số 8. Nghĩ rộng. Cắn rứt. Đúng rồi, chính xác. Chính xác. Ôi ôi.